Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ 3 khuyết điểm lớn của Phùng Thiệu Phong, không ai chịu nổi, chẳng trách Triệu Lệ Dĩnh muốn ly hôn. Trong làng giải trí Hoa ngữ, chuyện tình của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng được ví như một bộ phim ngôn tình ngoài đời thực. Họ bén duyên trên phim trường, công khai tình cảm rồi bất ngờ kết hôn trong sự chúc phúc của hàng triệu người hâm mộ. Tuy nhiên, hôn nhân không chỉ có màu hồng, sau ánh hào quang, cuộc sống thường ngày lại phơi bày nhiều khía cạnh khác nhau. Và chính từ những điều nhỏ nhặt, những mâu thuẫn âm thầm dần lớn lên. Khi mới kết hôn, Thiệu Phong luôn được khen là người đàn ông lãng mạn. Anh tặng hoa cho Lệ Dĩnh trong những dịp đặc biệt. Anh chăm sóc chu đáo khi cô mang thai. Anh từng hứa, anh sẽ luôn ở bên em và con. Thế nhưng, thời gian không giữ mãi những điều đẹp đẽ. Hạnh phúc dần bị che phủ bởi sự khác biệt tính cách, thói quen và quan niệm sống. Trong một buổi trò chuyện thân mật, Triệu Lệ Dĩnh đã thẳng thắn thừa nhận rằng cuộc hôn nhân của họ đổ vỡ không chỉ vì lịch trình bận rộn hay áp lực từ công chúng, mà còn bởi 3 khuyết điểm lớn của Phùng Thiệu Phong, những điều khiến cô mệt mỏi đến mức không thể chịu đựng thêm. Khuyết điểm thứ nhất, quá nuông chiều bản thân, thiếu trách nhiệm. Lệ Dĩnh tiết lộ, Phùng Thiệu Phong vốn xuất thân từ gia đình giàu có, từ nhỏ đã được bao bọc, không phải lo lắng nhiều về cuộc sống. Điều này khiến anh đôi khi có thói quen nuông chiều bản thân, thích nghỉ ngơi hơn là chia sẻ việc nhà. Đôi khi phó mặc mọi việc chăm con cho Lệ Dĩnh, có thói quen đi chơi, tụ tập cùng bạn bè, để mặc cô trong những ngày cần anh nhất. Lệ Dĩnh thừa nhận, tôi không cần một người chồng hoàn hảo, nhưng ít nhất tôi cần một người cha có trách nhiệm với con trai. Khuyết điểm thứ hai, tính cách thất thường, dễ nóng nảy. Phùng Thiệu Phong vốn là người giàu cảm xúc, nhưng đôi khi chính sự thất thường lại trở thành gánh nặng. Có lúc anh cực kỳ dịu dàng, quan tâm, nhưng chỉ cần gặp áp lực công việc hoặc chuyện không vừa ý, anh dễ nổi nóng. Lệ Dĩnh kể lại, chúng tôi từng có những cuộc cãi vã không đáng có. Điều tôi sợ không phải là giận dỗi, mà là sự im lặng sau cơn giận. Nó khiến khoảng cách giữa hai người ngày càng lớn. Khuyết điểm thứ ba, thiếu sự kiên định trong tình cảm. Điều đau lòng nhất với Lệ Dĩnh là cảm giác không an toàn. Cô cho rằng Thiệu Phong đôi khi dễ bị ảnh hưởng bởi người ngoài, thiếu sự kiên định khi đối diện với tin đồn. Thay vì đứng lên bảo vệ vợ, anh chọn im lặng. Khi mẹ anh có những yêu cầu khắt khe, anh ít khi lên tiếng để bảo vệ cô. Cô cảm thấy mình lạc lõng ngay trong chính mái ấm. Một người đàn ông có thể không giàu, không hoàn hảo, nhưng nhất định phải khiến người phụ nữ của mình thấy yên tâm. Đáng tiếc, anh ấy chưa bao giờ làm được điều đó trọn vẹn, Triệu Lệ Dĩnh nói. Khi nghe những lời thú nhận ấy, Phùng Thiệu Phong không phản bác. Trái lại, anh im lặng rất lâu, rồi chỉ nói một câu, có lẽ đúng, tôi đã không làm đủ tốt. Trong nhiều cuộc phỏng vấn sau đó, anh cũng thừa nhận, tôi là người dễ xúc động, nhiều khi để cảm xúc lấn át lý trí. Tôi đã nghĩ chỉ cần yêu thương là đủ, mà quên rằng hôn nhân cần trách nhiệm. Những lời này khiến nhiều người vừa thương, vừa tiếc nuối. Tiết lộ của Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng trở thành tâm điểm. Có người đồng cảm với cô, là phụ nữ, ai cũng cần một người đàn ông có trách nhiệm. Nếu thiếu điều đó, ly hôn cũng là lẽ thường. Có người lại bênh vực Thiệu Phong, ai cũng có khuyết điểm, có lẽ anh ấy chỉ cần thêm thời gian để trưởng thành. Một số fan trung lập thì cho rằng, đây là bài học cho tất cả. Hôn nhân không chỉ cần tình yêu mà còn cần sự trưởng thành và thấu hiểu. Một người bạn của Triệu Lệ Dĩnh từng tiết lộ, Dĩnh đã cố gắng rất nhiều để duy trì cuộc hôn nhân, nhưng cô ấy không thể một mình gánh vác tất cả. Một mối quan hệ cần hai người cùng nỗ lực. Trong khi đó, bạn bè của Phùng Thiệu Phong lại cho biết Phong thật sự yêu Dĩnh, nhưng anh ấy có thói quen được nuông chiều từ nhỏ nên khó thay đổi ngay. Đến khi nhận ra thì mọi chuyện đã muộn. 3 khuyết điểm mà Triệu Lệ Dĩnh nhắc đến không chỉ là vấn đề cá nhân mà còn là tấm gương phản chiếu những mâu thuẫn thường thấy trong hôn nhân. Sự mất cân bằng trách nhiệm, sự khác biệt trong cách xử lý cảm xúc và sự thiếu kiên định trong bảo vệ lẫn nhau. Chính những điều này khiến nhiều cặp đôi tưởng chừng hoàn hảo vẫn tan vỡ. Triệu Lệ Dĩnh không tiết lộ những điều này để trách móc, mà chỉ muốn nói rằng hôn nhân không phải cổ tích. Còn Phùng Thiệu Phong, anh thừa nhận những sai lầm và vẫn âm thầm quan tâm đến con trai, đến cả vợ cũ. Họ có thể không còn là vợ chồng, nhưng những gì đã trải qua mãi là ký ức khó quên, vừa ngọt ngào, vừa đầy tiếc nuối. Đào sâu khuyết điểm thứ nhất, nuông chiều bản thân, thiếu trách nhiệm. Trong mắt nhiều người, Phùng Thiệu Phong luôn là quý công tử phong lưu, lịch lãm, nhưng chính sự dễ dãi với bản thân này lại trở thành hòn đá tảng trong hôn nhân. Khi con trai còn nhỏ, nhiều đêm thức trắng khóc quấy, Lệ Dĩnh phải một mình dỗ con vì chồng ngủ quên. Có lần, cô cần anh đưa con đi khám bác sĩ, nhưng Thiệu Phong lại bận một buổi tiệc bạn bè. Câu nói của anh khi ấy khiến cô nhói lòng, chỉ là ốm vặt thôi mà, để ngày mai đi cũng được. Một người bạn của Lệ Dĩnh kể lại, Dĩnh vốn là người không thích than thở, nhưng có lần cô ấy bật khóc khi nói, tôi cần một người bạn đồng hành, không phải một cậu bé to xác. Tính cách của Thiệu Phong có sự đối lập rõ rệt, lúc ngọt ngào thì khiến trái tim bất cứ ai cũng tan chảy, nhưng khi nóng giận thì khiến khoảng cách trở nên xa vời.
Trong một lần đi sự kiện, chỉ vì Lệ Dĩnh đến trễ 10 phút mà anh đã tỏ thái độ khó chịu. Trước mặt nhân viên, anh im lặng lạnh lùng, để cô phải tự mình bước lên sân khấu. Sau đó, khi trở về nhà, anh lại mua quà, xin lỗi và nói, anh chỉ lo em mệt thôi. Sự thất thường này khiến Lệ Dĩnh nhiều lần mệt mỏi, không biết đâu mới là bản chất thật sự của người đàn ông mình yêu. Đây chính là điều đau lòng nhất. Trong hôn nhân, phụ nữ cần nhất là cảm giác an toàn. Nhưng với Lệ Dĩnh, nhiều khi cô thấy mình đứng một mình trước áp lực gia đình chồng và dư luận. Một lần, khi truyền thông tung tin đồn thất thiệt về Lệ Dĩnh, thay vì lên tiếng bảo vệ vợ, Thiệu Phong chọn cách im lặng để mọi chuyện tự lắng xuống. Với anh, im lặng là bảo vệ, nhưng với cô, im lặng lại là sự thờ ơ. Trong một cuộc phỏng vấn kín, Lệ Dĩnh từng thốt lên, đôi khi tôi chỉ cần một câu nói đơn giản, anh tin em. Nhưng anh ấy lại không nói. Tin tức về 3 khuyết điểm lớn lan truyền, cư dân mạng chia thành nhiều luồng ý kiến. Nhóm đồng cảm với Lệ Dĩnh, phụ nữ giỏi giang như cô ấy, điều cô cần không chỉ là tình yêu, mà là sự đồng hành. Nếu không có điều đó, ly hôn cũng là giải thoát. Nhóm cảm thông cho Thiệu Phong, anh ấy vốn là người nghệ sĩ, sống thiên về cảm xúc. Có thể anh chưa kịp trưởng thành trong vai trò chồng và cha. Nhóm chung là không ai hoàn hảo, họ ly hôn, nhưng điều quan trọng là cả hai vẫn cùng nhau nuôi con. Trong một chương trình truyền hình, MC đã hỏi anh có nghĩ mình đã từng làm sai điều gì trong hôn nhân. Thiệu Phong cúi đầu rất lâu rồi đáp, tôi từng nghĩ tình yêu là đủ, nhưng thực ra, tình yêu chỉ là khởi đầu. Hôn nhân cần trách nhiệm, sự kiên nhẫn và bảo vệ. Tôi đã không làm đủ điều đó. Khoảnh khắc ấy khiến nhiều khán giả rơi nước mắt. Một người bạn trong giới từng nói, Phong không phải người xấu, nhưng anh ấy quen với việc được người khác chiều chuộng. Khi lấy một người phụ nữ mạnh mẽ như Lệ Dĩnh, sự khác biệt ấy càng lộ rõ. Trong khi đó, một nữ đồng nghiệp của Lệ Dĩnh chia sẻ, Dĩnh đã cố gắng nhiều lắm, cô ấy vừa làm việc, vừa chăm con, vừa cố duy trì gia đình. Nhưng khi gánh nặng không chia sẻ, bất kỳ ai cũng sẽ mệt mỏi. Cư dân mạng bắt đầu đặt ra giả thuyết, nếu Thiệu Phong thay đổi, liệu họ có thể quay lại với nhau? Anh dám buông bỏ thói quen hưởng thụ, trở thành người đàn ông sẵn sàng dậy lúc nửa đêm để chăm con. Anh học cách kiểm soát cảm xúc, không còn để nóng giận làm tổn thương vợ. Anh kiên định bảo vệ gia đình trước dư luận và áp lực bên ngoài. Nếu tất cả những điều ấy trở thành sự thật, biết đâu, một ngày nào đó, khi con trai hỏi ba mẹ có thể về bên nhau không? Câu trả lời sẽ là một cái gật đầu trong nước mắt hạnh phúc. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không chỉ là chuyện riêng tư, mà còn là tấm gương phản chiếu đời sống hôn nhân ngày nay. Tình yêu là khởi đầu, nhưng chưa bao giờ là đủ. Hôn nhân cần trách nhiệm, sự kiên định và khả năng đối thoại. Nếu một bên chỉ cho đi, còn bên kia chỉ nhận, sự cân bằng sẽ sớm bị phá vỡ. Triệu Lệ Dĩnh không hối hận vì đã yêu và cưới Phùng Thiệu Phong, cũng không hối hận vì đã sinh ra một cậu con trai đáng yêu. Nhưng cô thành thật, tôi chỉ muốn một cuộc sống bình yên. Nếu không có, tôi sẽ tự mình tìm lấy. Còn Phùng Thiệu Phong, dù có muộn màng, vẫn nói tôi mãi biết ơn vì đã từng có cô ấy trong đời. Có thể họ không còn đi cùng nhau trên chặng đường hôn nhân, nhưng hình bóng của đối phương mãi là một phần không thể xóa nhòa trong trái tim. Song qua đó, khán giả hiểu rằng, hôn nhân không có kẻ đúng người sai tuyệt đối, mà chỉ có những bài học về trách nhiệm và trưởng thành. Và biết đâu, chính từ những giọt nước mắt ấy, cả hai sẽ tìm ra một cơ hội mới, không nhất thiết là tái hôn, nhưng ít nhất là sự thấu hiểu và tôn trọng. 3 khuyết điểm của Phùng Thiệu Phong: nuông chiều bản thân, tính cách thất thường và thiếu kiên định đã khiến cuộc hôn nhân đẹp như mơ của họ tan vỡ. Nhưng đằng sau đó, cũng là bài học lớn về sự trưởng thành, trách nhiệm và tình yêu trong hôn nhân.